ẩn sâu giữa Nam Mỹ hoang dã là một vùng đất như bước ra từ thời tiền sử. Nơi ấy không chỉ là lá phổi xanh của hành tinh, mà còn là nơi trú ngụ của hơn 10% tất cả các loài sinh vật trên trái đất. Amazon, khu rừng mưa nhiệt đới rộng lớn nhất hành tinh, chính là một trong những điểm nóng đa dạng sinh học quan trọng nhất thế giới. Nhưng bên trong vẻ đẹp ấy là những bí ẩn, nguy hiểm và cả sự đe dọa đang cận kề. Vị trí và quy mô, vương quốc sinh học khổng lồ. Có một vùng đất nằm im lặng giữa lòng Nam Mỹ, nơi mà bản đồ chỉ ghi vắn tắt hai từ Amazon. Nhưng đừng để sự đơn giản đánh lừa bạn, bởi đó không chỉ là một khu rừng. Đó là một thế giới khác, sống động, thở từng nhịp rì rào trong gió và ẩn chứa trong mình hàng triệu bí mật chưa từng được loài người giải mã. Tưởng tượng bạn đứng giữa lòng Amazon, dưới chân là lớp lá mục sâu không thấy đáy, nơi bao thế hệ sinh vật đã đến và đi. Trên đầu là tán cây cao hàng chục mét, che phủ ánh mặt trời, biến ngày thành trạng vạng. Và xa hơn là dòng sông Amazon khổng lồ, uốn lượn như một con rồng cổ xưa, trải dài hơn 6.400 km, mạnh mẽ, thầm lặng nhưng luôn cảnh giác. Amazon không thuộc về riêng ai, nó trải dài qua 9 quốc gia, như thể đại ngàn đang giang tay ôm trọn cả một lục địa. Từ Brazil rộng lớn đến Peru huyền bí, từ Colombia đầy sắc màu cho đến Bolivia, Ecuador, Venezuela và tận những bờ cát xa xôi của Suriname. Mỗi quốc gia chỉ giữ được một phần mảnh ghép, còn toàn bộ bức tranh chỉ có Amazon hiểu rõ. Trên thế giới, không nơi nào chứa nhiều sự sống như nơi này. Khoảng 10% mọi sinh vật được biết đến trên hành tinh này đang sống tại Amazon, từ những con kiến nhỏ bé mà bạn không thể thấy, đến loài báo đốm uy nghi đang rình mồi trong bóng tối. Có hơn 40.000 loài thực vật, 1.300 loài chim, 430 loài thú và hàng triệu loài côn trùng, nhiều đến nỗi các nhà khoa học tin rằng chúng ta mới chỉ biết được một phần nhỏ. Amazon là vương quốc không ai, không hoàng hậu, không lâu đài, nhưng lại chỉ vì bằng sự sống. Nó không cần lời ca tụng, chỉ cần được thở. Và điều đáng sợ nhất chính là con người đang ngày một xâm lấn, không phải bằng kiếm, mà bằng cưa máy và lửa. Liệu chúng ta có còn kịp để lắng nghe tiếng thì thầm của khu rừng trước khi nó hóa thành tro bụi? Hay sẽ mãi mãi đánh mất kho báu vĩ đại nhất mà trái đất từng ban tặng? Hệ sinh thái đa tầng, một thế giới trong từng mét vuông. Hãy cúi xuống thật gần, chạm tay vào lớp đất âm ẩm của rừng Amazon và bạn sẽ cảm nhận được nhịp tim của một thế giới. Không ồn ào như phố thị, không huyên náo như những thành phố rực đèn, Amazon sống theo cách riêng, âm thầm, dày đặc và phức tạp như một mê cung cổ xưa được xây bằng ánh sáng, lá cây và bóng tối. Trong một mét vuông nhỏ bé của khu rừng này, có thể tồn tại hàng nghìn cá thể sinh vật, từ vi sinh vật vô hình cho tới những con kiến quân sự sẵn sàng quét sạch cả một đàn côn trùng. Nhưng điều kỳ lạ hơn cả là cách mà rừng chia tầng, như một lâu đài khổng lồ có nhiều cấp bậc, mỗi tầng là một vương quốc riêng biệt với những luật lệ sinh tồn không giống nhau. Tầng trên cùng, vòm tán cao vút, nơi ánh mặt trời hiếm hoi chạm được tới mặt đất. Đây là lãnh địa của những gã khổng lồ, cây xây ba cổ thụ, cao đến hơn 70 mét, đứng đó như những vị thần già canh giữ linh hồn của rừng. Trên ngọn cao nhất, đại bàng Harpy, loài chim săn lớn nhất châu Mỹ, quan sát từng chuyển động bên dưới bằng ánh mắt sắc lạnh như thép. Xuống thấp hơn là tầng giữa, nơi hàng trăm loài chim sặc sỡ, khỉ, sóc bay và loài lười di chuyển chậm rãi như đang lướt giữa giấc mơ. Tiếng vẹt kêu vang, tiếng khỉ hú vọng lại như khúc đồng ca nguyên thủy của tự nhiên. Còn tầng dưới, nơi ấy là bóng tối vĩnh cửu, lạnh lẽo, ẩm ướt, là chốn của rắn rết, nhện, ếch độc và muôn vàn côn trùng. Nhưng ngay cả ở đây, sự sống vẫn vươn lên, rễ cây bò ngoằn ngoèo như mạng lưới thần kinh, truyền năng lượng giữa các loài thực vật, giống như một trí tuệ cổ xưa đang thì thầm với đất. Và cuối cùng, ẩn sâu dưới lòng đất là thế giới của nấm, vi sinh, những cộng đồng không tên nhưng giữ vai trò then chốt trong chu trình tái sinh. Mỗi chiếc lá mục, mỗi hạt mưa rơi đều có vị trí trong hệ thống ấy, không thừa, không thiếu. Amazon không chỉ là một khu rừng, nó là một thành phố của sinh mệnh, nơi mọi tầng lớp sống cùng nhau, chống đỡ lẫn nhau. Một cấu trúc hoàn hảo đến mức có thể khiến ta tin rằng nó không được tạo ra bởi ngẫu nhiên, mà bởi một bàn tay nào đó, cổ xưa và vĩ đại hơn cả loài người. Những loài vật độc đáo và nguy hiểm, những bóng ma trong rừng sâu. Khi màn đêm buông xuống nơi rừng Amazon, ánh sáng cuối cùng của mặt trời tan chảy vào những tán cây, để lại một màu đen đặc quánh, sâu hun hút và tĩnh lặng đến rợn người. Nhưng đừng để sự im lặng đánh lừa bạn, bởi trong bóng tối ấy, rừng bắt đầu tỉnh giấc. Đây là vương quốc của những sinh vật kỳ lạ, không phải là quái vật trong truyền thuyết, mà là hiện thân thật sự của tự nhiên hoang dã, nơi vẻ đẹp và hiểm nguy đan xen trong từng hơi thở. Trên mặt đất lầy lội, con anaconda khổng lồ, dài hơn 7 mét, nặng hơn 200 kg, trườn qua như một bóng nước, lặng lẽ nhưng chết chóc. Nó không cần nọc độc, chỉ cần sức mạnh,
Khi nó siết chặt con mồi, một con hươu, cá sấu hay thậm chí cả con người, là lúc sự sống rút cạn không lời báo trước. Ở tầng cây thấp, một cặp mắt nhỏ bé phát sáng, đó là ếch phi tiêu độc. Nhỏ bằng ngón tay, da sặc sỡ như được sơn bằng ánh mặt trời, nhưng chỉ một giọt độc từ da nó cũng đủ kết liễu 10 sinh mạng. Từ xưa, người bản địa đã dùng chất độc ấy để tẩm lên mũi tên, không phải để đe dọa, mà để sinh tồn. Dưới lớp lá mục, nhện chim Goliath rình rập. Với đôi chân dài gần 30 cm, nó không dệt mạng như những loài nhện khác, mà rình bắt, cắn và tiêm nọc vào con mồi. Bạn sẽ không nghe thấy nó đến, chỉ thấy sự sống biến mất trong khoảnh khắc. Và đâu đó giữa những dòng sông lặng lẽ, cá điện Amazon ẩn mình. Nó không có răng nanh, nhưng cơ thể nó chứa cả một nhà máy điện sinh học. Một cú sốc điện lên đến 600V, đủ làm tê liệt một con ngựa và giết chết một sinh vật to lớn đang dại dột bơi ngang. Amazon không phân biệt thiện, ác. Ở đây, nguy hiểm không phải là sự đe dọa, mà là quy luật. Mỗi sinh vật, dù đáng sợ đến đâu, cũng là một phần hoàn chỉnh trong bức tranh cân bằng tự nhiên. Và chính điều đó mới là điều đáng kính nể. Rừng không cần chúng ta để tồn tại, nhưng nếu mất rừng, con người liệu có còn giữ được sự sống như hôm nay? Amazon dưới nước, thế giới bí ẩn của sông sâu. Nếu rừng rậm Amazon là trái tim của sự sống, thì những dòng sông uốn lượn giữa lòng đại ngàn ấy chính là mạch máu, nuôi dưỡng từng tán cây, từng mảnh rễ và cả những sinh vật chưa từng lộ diện dưới ánh mặt trời. Sông Amazon không chỉ là một dòng nước, nó là cả một vũ trụ ngầm, nơi ánh sáng bị bóp nghẹt bởi lớp phù sa dày đặc và nơi mà bóng tối ngự trị như một vị vua cổ xưa, luôn quan sát mà không bao giờ để lộ diện. Dưới mặt nước đục ngầu ấy là cả một thế giới sinh vật kỳ dị, nơi cá heo hồng bơi lặng lẽ như những linh hồn trôi giữa hai cõi. Trong truyền thuyết của người bản địa, cá heo hồng là hóa thân của những linh hồn canh giữ dòng sông. Vào đêm trăng, chúng có thể biến thành người, bước lên bờ, cám dỗ ai dám xúc phạm đến dòng nước linh thiêng. Khoa học gọi chúng là loài Inia geoffrensis, loài cá heo nước ngọt lớn nhất hành tinh, nhưng với dân rừng, đó là sinh vật thiêng liêng, không ai được bắt. Ở nơi nước sâu nhất, cá đuối điện trôi qua như những bóng ma sấm sét. Chúng mang trong mình năng lượng nguyên thủy, không phải để tấn công, mà để phòng vệ. Một cú chạm của chúng có thể khiến dòng nước rung lên như có thứ gì đó nổi giận trong lòng đất. Thế nhưng, ẩn sau lớp nước tĩnh lặng ấy, cũng có những kẻ không thiêng liêng, mà chỉ là kẻ săn mồi thực thụ. Cá piranha, với bộ hàm răng cưa như dao mổ, luôn sẵn sàng hóa thành bão tố đỏ khi ngửi thấy mùi máu. Một đàn piranha đói có thể rỉa sạch xương một sinh vật lớn trong chưa đầy 1 phút. Còn sâu hơn nữa, nơi con người chưa bao giờ đặt chân, là nơi tồn tại những loài cá chưa được đặt tên. Những sinh vật mù hoàn toàn, sống nhờ cảm giác và điện trường, như thể sinh ra từ thời kỳ trước cả ánh sáng. Amazon không chỉ là rừng, mà là cả một đại dương bên trong đất liền. Một thế giới thầm lặng nhưng dữ dội, dịu dàng mà chết chóc. Mỗi gợn sóng, mỗi nhịp chảy của dòng nước đều ẩn chứa điều gì đó mà ta chưa bao giờ thấu hiểu. Liệu con người có đủ kiên nhẫn để lắng nghe tiếng gọi của lòng sông? Hay sẽ mãi mãi đánh mất bí ẩn nằm sâu dưới làn nước mờ đục kia? Âm quan trọng toàn cầu của Amazon, trái tim xanh của hành tinh. Trái đất có một trái tim, không đập bằng máu, mà bằng hơi thở của lá, dòng chảy của sông và tiếng rì rào của những cơn gió rừng sâu. Trái tim ấy mang tên Amazon. Nằm lặng lẽ giữa lục địa Nam Mỹ, Amazon không chỉ là một khu rừng. Nó là lá phổi của hành tinh, cung cấp gần 20% lượng oxy cho toàn thế giới. Mỗi chiếc lá vẫy nhẹ trong gió nơi đây là một chiếc máy lọc khí khổng lồ, làm sạch không khí bạn đang hít thở, dù bạn sống ở Tokyo, Paris hay Sài Gòn. Nhưng điều kỳ diệu nhất là Amazon làm điều đó không cần vinh danh, không cần lời cảm ơn. Thế nhưng, vai trò của Amazon không chỉ dừng lại ở không khí, nó điều tiết chu trình nước toàn cầu. Hơi ẩm từ những tán cây bốc lên bầu trời tạo thành mưa, không chỉ tưới mát cho rừng, mà còn lan xa đến tận các sa mạc, các dãy núi xa xôi của lục địa. Amazon như một máy bơm khí hậu tự nhiên, bảo vệ sự ổn định của thời tiết toàn cầu. Nếu trái tim này ngừng đập, thế giới sẽ không còn vận hành như cũ. Trong lòng Amazon là hàng triệu loài sinh vật, và cùng với đó là những chìa khóa y học chưa được mở khóa. Những loài cây có thể chứa dược chất chữa ung thư, kháng sinh mới, hoặc giải mã những bí ẩn di truyền. Những loài nấm kỳ lạ có thể giúp phân hủy rác thải nhựa, hay vi sinh vật có thể chống lại biến đổi khí hậu. Nhưng chúng ta chưa kịp khám phá, đã vội hủy hoại. Amazon là thư viện sống của trái đất, nơi lưu giữ không chỉ sự sống, mà là trí tuệ nguyên thủy của hành tinh. Một thế giới không có Amazon sẽ không chỉ nghèo nàn hơn, mà sẽ mất đi cơ hội phục hồi. Và câu hỏi đặt ra không phải là Amazon còn quan trọng không, mà là liệu ta còn đủ thời gian để bảo vệ nó. Nguy cơ tuyệt chủng và phá rừng, khi trái tim xanh gần ngừng đập.
Có một âm thanh buồn bã đang vang vọng từ rừng Amazon, không phải tiếng thú gầm, không phải tiếng vẹt kêu hay gió rít qua tán lá, mà là sự im lặng. Một sự im lặng chết chóc, lan dần từ những vùng rừng bị tàn phá, nơi từng có muôn tiếng đời, nay chỉ còn tro bụi và bụi đỏ bay mù trời. Amazon, trái tim xanh của hành tinh, đang rụng từng mạch máu. Mỗi giờ trôi qua, hàng trăm hecta rừng bị đốn hạ, đốt trụi, san phẳng để làm nông nghiệp, khai thác gỗ hay đào vàng. Những cỗ máy ầm ầm cày nát mặt đất từng là nơi bước chân báo đen lặng lẽ đi qua. Mỗi thân cây ngã xuống là một vết thương, không chỉ với rừng, mà với cả khí hậu toàn cầu. Phá rừng không chỉ lấy đi cây cối, mà còn là cái chết thầm lặng của hàng ngàn loài sinh vật. Có những loài chưa từng được con người biết đến, đã biến mất trước khi có tên gọi. Những sinh vật chỉ sống trong một vùng nhỏ, bị xóa sổ không dấu vết. Sự tuyệt chủng, nơi đây, không diễn ra ồn ào, mà như một lời nguyền chậm rãi, nhưng không thể đảo ngược. Tồi tệ hơn, chính rừng đang phản ứng lại. Khi rừng bị tổn thương, khí co vốn được cây hấp thụ, giờ lại thải ngược vào khí quyển. Amazon, từ lá phổi của trái đất, đang dần trở thành nguồn phát thải, làm trầm trọng thêm biến đổi khí hậu toàn cầu. Hãy tưởng tượng, một thế giới không còn rừng Amazon. Không có những cơn mưa điều tiết thời tiết, không có dòng sông huyền bí nuôi dưỡng lục địa, không có nguồn dược liệu từ thiên nhiên, không có sự sống đa dạng như một bản giao hưởng hoang dã. Chỉ còn đất cằn, khí hậu hỗn loạn và sự tiếc nuối không thể cứu vãn. Người bản địa từng tin rằng rừng có linh hồn. Nếu chúng ta tiếp tục phớt lờ những lời cảnh báo, linh hồn ấy sẽ rời bỏ chúng ta, không phải trong tiếng sấm, mà trong cơn lặng gió cuối cùng. Và đến lúc đó, câu hỏi không còn là chúng ta có thể cứu rừng, mà là liệu còn gì để cứu nữa không? Hy vọng và hành động. Khi con người nhìn lại trái tim mình. Có một truyền thuyết cổ xưa của người Yanomami trong rừng Amazon kể rằng, khi linh hồn của rừng sắp rời đi, sẽ có một đốm lửa nhỏ được thắp lên, không từ đất, không từ trời, mà từ trái tim của những người biết lắng nghe. Ngày hôm nay, giữa những mảng rừng bị tàn phá, vẫn có những người đang thắp lên ngọn lửa ấy. Những nhà khoa học cắm trại dưới tán cây để ghi lại âm thanh của rừng, như thể họ đang lắng nghe tiếng thở cuối cùng của một sinh mệnh cổ xưa. Những đứa trẻ bản địa, tay nắm hạt giống, đứng lên bảo vệ vùng đất tổ tiên bằng cả giấc mơ và nước mắt. Và những người ở tận bên kia bán cầu, chưa từng đặt chân đến Amazon, vẫn chọn sống xanh, hạn chế tiêu dùng và đóng góp cho những quỹ bảo tồn. Vì họ hiểu, Amazon không chỉ là của Brazil, mà là của cả nhân loại. Công nghệ có thể là con dao hai lưỡi, nhưng cũng có thể trở thành chìa khóa. Từ vệ tinh theo dõi rừng cho đến bản đồ sinh học chi tiết, con người đang học cách chữa lành thay vì khai thác. Những khu rừng tái sinh đang mọc lại, chim lại hót trên cành non, và cá heo hồng lại nhô lên khỏi dòng nước như mỉm cười với tương lai. Hy vọng không nằm trong những lời hứa hùng hồn, mà trong từng hành động nhỏ. Vì mỗi cánh rừng được giữ lại, là một nhịp đập được hồi sinh cho trái đất. Và biết đâu, chính từ những ngọn lửa nhỏ hôm nay, tương lai sẽ có một Amazon xanh hơn, sâu hơn, và sống mãi. Nếu bạn thấy vẻ đẹp của Amazon là điều kỳ diệu cần được gìn giữ, hãy chia sẻ video này, theo dõi kênh TV Quang Thành, để cùng nhau lan tỏa thông điệp yêu thiên nhiên. Mỗi hành động nhỏ đều góp phần tạo nên sự khác biệt lớn.